Hành trình lần này, tụi mình đi dọc dải đất miền Trung, qua những thành phố mang nhiều bản sắc khác nhau. Đó là Huế, một thành phố di sản đầy trữ tình và lãng mạn. Hay Thế Niệm Mỹ Sơn, cùng những câu chuyện về những ngọn tháp trăm cổ. Hoặc cũng có thể là Hội An, cùng những người dân địa phương dễ mến. Một con chiến mã đã hy sinh. Và cuối cùng là Đà Nẵng, một thành phố nhộn nhịp với những bãi biển tuyệt đẹp. Với mình, video này như một buổi nhật ký ghi lại trọn vẹn những khoảnh khắc và cảm xúc chân thật nhất trong chuyến đi vừa qua. Phải nói là khi mà mình đặt chân xuống sân bay á thì mình ngửi thôi cũng đã thấy mùi đặc trưng của Huế. Người thì trước khi mình đi qua thành nội á thì tụi mình sẽ đến chợ Đông Ba để thưởng thức cái món đặc sản của vùng đất Huế này, đó chính là bún bò. Let's go. Đi thôi anh yêu. Đây này, đây này. Đây là một để bây giờ mình sẽ thưởng thức cái quán trong này nha. Wow, hơi hết hồn. Cảm ơn. Ok, tí nữa mình sang thử. Ok, giá Đấy, bún bò Huế nhà mèo nha. Đây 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 con. chả mà. Ăn ở đây á mà để mà nó ngon á thì các bạn nên cho một ít sa tế vô, ăn dính. Cái mùi nó nồng đến mũi nè, vừa thơm vừa cay. Ăn rất rất cực kỳ thơm. Ok, còn cái mì tiếp theo á là còn ăn mì gì quên rồi. Bún lòng sòng. Đây là cái bún lòng xào nghệ nha. Đây mì tiếp theo là bún lòng xào nghệ. Mình sẽ có nghệ nè, có lòng heo. Bún này là bún tươi. Bún đây là mì tươi đó, bây giờ mình sẽ trộn lên. Ngon chưa? Cái mùi rất là đặc trưng, mùi ăn vô là sực cái mùi nghệ đó luôn. Và có cọng mì khô á, nó làm cho mình cảm thấy là hai cái vị này nó dính liền với nhau. Và thêm cái sự dẻo của lòng nữa. Thấy không? Phải nói là sau khi ăn xong á mình có cảm giác là sau một ngày dài mà di chuyển á thì khi mà ăn vô á cái vị nồng hơi mặn và cái vị nồng cay của đồ ăn Huế là không thể lẫn đi đâu được hết, và mình cảm thấy là ăn vào cái người nó nóng từ trong ra ngoài luôn. Mình ăn mình đổ hết mồ hôi luôn, nhưng mà nó rất là đáng, cái vị rất là bén luôn. Nên là nếu mà được thì mình cảm thấy cái quán, khi mà bạn đi vào chợ Đông Ba thì có thể tham quan thử một cái đặc sản, cái rạp của O Thông. Đây nha. Con quay được đó. Ok, và sau lưng mình là một cái kỳ đài ha, rất là lớn. Và khi mà tụi mình tiến sâu tí xíu thì sẽ thấy cái cổng ngọ môn, thì tí nữa tụi mình sẽ đi thẳng vào để mà cho các bạn xem. Phải nói mà khi mà mình bước vô không gian này á thì cảm thấy là mình bước vô là mình cảm thấy là nó tỏa ra, nó toát ra một cái bầu không khí, nó toát ra một cái bầu không khí cổ kính luôn.
nó xứng đáng là gọi là cố đô rất là nhiều lần. Bởi vì cách đây hơn 200 năm trước, dưới khoảng thời gian trị vì của triều đại phong kiến cuối cùng của nước ta, đây chính là triều đại Nhân Nguyễn, tồn tại 143 năm này, trải qua 13 đời vua, họ đều ăn ở, sinh hoạt và chọn mảnh đất Huế để mà xây dựng kinh đô này từ năm 1802 đến năm 1945 ấy. Thoạt nhìn là mình thấy mảnh đất này nó rất là đi họ sẽ truyền cho đời thứ hai mà để ban đầu như vậy. Tại vì ngày xưa cái khu vực này là Pháp đã vào rất là được tới, và thậm chí là họ đã sinh sống ở trong kinh thành Huế, nên một cái tổ vô quý và điện thoại lấy khá rất nhiều. Và vừa rồi tổng vị này có phải nói hiện tại thì người ra nhà đã được em rất có rất nhiều thuộc trong bây giờ đặc biệt hơn hẳn thì còn lại phần về sống ý cùng để là đạt được trung tung một hiểu lại nhưng mà như vậy tiếp theo. Đây thì mọi người thấy nha, thì bây giờ khoảng 6 giờ kém 10, 6 giờ kém 5 á, thì hoàng hôn bắt đầu đổ xuống ở dọc cái trục thần đạo này nè. Mình cảm thấy là rất là đẹp, nó giống như phải là một tuyệt phẩm luôn. Phải nói là nó quá xuất sắc, nó quá đẹp. Hiện tại dù nói đi ra khỏi kinh thành để mà về lại khách sạn, nhưng mà tụi tôi vẫn chưa ra được khỏi cái mê cung này. Nghe đây, cuối cùng boss nó cửa rồi. Oh shit man. Các bạn biết là hiện giờ là mấy giờ hoàn thành đại nó đóng cửa không? Dạ bây giờ là 7 giờ. Oh shit man. Hồi nãy tụi mình ra cửa Hiền Nhân như mọi người thấy, nhưng mà nó bị mắc kẹt. Bây giờ phải ra cổng Hòa Bình. Đây thì bây giờ hai bên chỉ có ánh đèn chớp choáng nhập nhòe thôi, nhưng mà lại không có thấy người. Thì tụi mình có người nè đó. Hồi nãy con đường thì có 4 phía, mình mỗi định dự định là mỗi người một phía, ai ra được thì tìm những người còn lại. Ok thì bởi vì ngày mai tụi mình sẽ đi sớm nên là quyết định đến ngay cửa chợ Đông Ba để đi tìm chiếc nón bài thơ. Ok. Chị đọc cho em giùm cái nón bài thơ này, nó viết gì trên đó vậy chị? Câu thơ là ai ra xứ Huế mộng mơ, mua về việc nó bài thơ làm quà. Wow. Đây là câu chân tiền này. Đẹp quá. Đây là Đây quay chân nhân này. Rồi đây quay. Ok thì bây giờ mình sẽ đi đến cơm bún mì cháo hến ha. Đây là hến. Đây đó. Đây là cháo hến nha. Cái này là bún hến, cái này là cơm hến, còn này là cơm nước. Cơm hến nước. Rồi các bạn hãy ăn thử đi. Mùi nên chậm cho chim bò. Đây là cơm hến, cái này là bún hến nha, giờ mình sẽ trộn. Ở dưới nó có 2 lỗ được. Nó bỏ sẽ có 2 lỗ được. Ủa còn cái này là cái gì vậy? cơm. Cháo ở đây nó chung cái gì? em thấy nó nhạt thì em bỏ thêm vô. Cơm nó nóng không? Cơm nóng không Khoa? Rất là đặc biệt. Phải không?
Mình nghĩ cái vị đặc biệt ở đây nhất là một miếng sốt. Rất ít thôi, nhưng mà nó là cái điểm nhấn của cái món này. Wow. Ơi có đường mà. Dạ rồi. Dạ đây là cái món khá là đặc biệt ha. Đây là món hến xúc. Chị tên gì hả? Khá là hay nha. Tên em cũng lạ lắm. Không sao đâu. Chúng ta sẽ ăn cái này. Cho nó thử đi không á? Dạ. Hôm nay là cái món này là món thứ 9 trong ngày hả? 10 chứ. Món thứ 10 trong ngày. Đây. Là bùng nữa bị rác. Mà cái khúc này nó biết phải thì múc với khách vô chỉ còn qua chợ qua đây đủ rồi. Đúng rồi. Đây. Rồi mình sẽ bỏ lên bánh tráng, bỏ hến xúc lên bánh tráng. Đây, ăn vào. Nó nồng ngon ghê á. Nó lên đến mũi nó sọc ra. Nó sọc ra mũi luôn. Thật sự là bùng nổ vị giác á. Xuất sắc. Đây là cái quán cơm hến thanh nha. Đây, cơm hến thanh ở Trần Hưng Đạo giao với Phan Đăng Lưu. Phải nói là mình thấy là ăn ở đây là rất là nhiều món cùng một lúc và rất xứng đáng, giá cả rất là hợp lý luôn. Rồi, anh tụi mình sẽ chiếu một lần nữa trước khi tụi mình về lại khách sạn. Cơm nước. Ngon không? Ăn cơm nước ngon không? Đi vô cái máy bữa chiều em mà tới á, bụng dơ hoặc là bụng rưỡi á, là chị mua đúng nha. Em qua đi dạy nha, em qua đây chưa có nha. Rồi là mình tới mình thấy rồi nó từ ngay chứ. Nhất của một trong những đáng điểm đến nhất trong hành trình food tour của Huế. Rất đỉnh, cơm hến thanh. Đầy đủ tất cả các món. Má quá xuất sắc. Hello mọi người. Thì trong sáng hôm nay thì mình sẽ đến thăm những cái lăng của vua Gia Long Minh Mạng, Tự Đức với Khải Định và thăm chùa Thiên Mụ. Đối với ngày thứ hai thì mình rất là háo hức để mà tham quan những cái địa điểm này. Và chỉ sau ngày thứ nhất thôi là mình cảm thấy cái hương vị đồ ăn với con người Huế không thể lẫn đi đâu được hết. Không thể lẫn vô Đà Nẵng, không thể lẫn vô những cái địa điểm, bất kỳ địa điểm nào khác. Huế là Huế, rất là đặc biệt và unique luôn. Ok, đi thôi. Ok, we are ready. Let's go. Ok, buổi sáng ngày hôm nay chúng ta sẽ ăn một cái quán bún bò local nhé. Phải nói là chất lượng 10 điểm luôn. Chưa ăn là thấy nó ngon rồi. Đây. Em, vô nói 100.000 follow mà. Kia là miễn phí luôn. Kêu em mới về nước, em đâu giờ em chưa tới Huế bao giờ, đâu tới Huế em cảm thấy rất là hạnh phúc. Nãy mình bây giờ mình đã tới lăng Gia Long rồi, thì tí nữa mình sẽ đi xe đạp để mà đi thẳng vào bên trong. Thì cảm quan mình thấy là cái lăng đầu tư khá là bài bản, lát gạch, lát đá luôn, nên là mong là lúc mà mình đạp xe lên thì mọi thứ nó sẽ ổn. Ok, hiện tại là mình đang dừng trực với mất mất. Huy. Từng chìm khuất sau những chuyến đò ngược dòng Hương Giang, lăng Gia Long khoác lên mình vẻ u tịch, trầm mặc và hoàn toàn cách biệt với thế gian. Nơi đây,
42 ngọn núi chập trùng, giang tay bao bọc lấy hồ sen tĩnh lặng, dệt nên một thế phong thủy uy nghi bậc nhất. Hơn cả một chốn an nghỉ ngàn thu của vị vua sáng lập, quần thể Lăng Tẩm là bản hòa ca tĩnh lặng giữa con người và thiên nhiên hùng vĩ. Sau khi mà đạp được xe đạp tí xíu thì tụi mình tới một cái khuôn viên rất là lớn trước cái lăng của vua Gia Long. Nhìn mọi người, mình tới đây cảm giác là nó rất là sao ta, cái cảm giác nó rất là bình yên. Đúng là một cái nơi mà nó phải nói là đây là một cái nơi để mà yên nghỉ của một cái vị hoàng đế. Xa xa kia có những cái cột nó giống một cái cột đèn, giống như cái cột nến để mà dẫn vào cái cõi chết. Hiểu rõ hơn. Và trong ngày hôm nay thì khi mà mình đến thăm từng người ngôi lăng thì một phần nào đó mình có thể hiểu thêm về tính cách của từng vị vua. Tại vì Đại Nội là một cái nơi chung ở chung của cả triều đại, còn các cái lăng mộ là những cái nơi mang cái ý tưởng, mang cái hình hài nhiều hơn trong tinh thần, trong nội tâm của các vị vua đó. Cho nên là ngày hôm nay giống như bây giờ mình ở lăng vua Gia Long cũng vậy, mình sẽ thấy nó có một cái điều gì đó nó phù hợp với một cái vị tiến đế, một cái người hoàng đế đứng đầu một triều đại. Tại vì mình đứng ở đấy mình thấy xung quanh rất là hùng vĩ, mang một cái sự rất là vừa êm ả nhưng vừa dũng mạnh. Còn khi mình đến lăng vua mà mình sẽ thấy kiến trúc cái kết cấu nó khác, lăng vua Từ Đức lại khác và lăng vua Khải Định lại khác nữa. Và bây giờ mình sẽ di chuyển qua bên phần lăng mộ để mình Chị nói lại cái Nam Ai Nam Bình. cái đọc thơ. Chiều chiều trước biển Vân Lâu, ai ngồi ai câu, ai sầu ai thảm, ai thương ai cảm, ai nhớ ai trông, thuyền ai thấp thoáng bên sông, nghe câu máy đầy chành lòng nước non. Hay quá. Ok, bây giờ đó mình sẽ chuyển tiếp nha. Có khoảng trong khoảng 400-500 năm lịch sử thì đầu tiên là sẽ là thủ phủ của chính chúa Nguyễn ở đang trong. Họ di cư từ phía bắc vào đây. Sau thời gian của chính chúa Nguyễn thì sẽ tới triều đại Tây Sơn, thì có một khoảng thời gian ngắn thì trong nơi đây là kinh đô. Sẽ đi đến thăm lăng của vua Minh Mạng, một trong những cái vị vua nổi bật nhất của triều Nguyễn. Mặc dù đã đọc sơ và đã biết những thông tin này trên mạng internet, nhưng mà khi đặt chân đến những cái tăng lăng tẩm này thì nó luôn luôn mang cho mình một cảm giác, bất cứ lăng nào nó luôn mang mình một cảm giác rất là khó tả. Cảm giác của mình là cảm thấy nó đáng trân trọng, một cái nơi mà hồi xưa một cái vị quân vương đã nằm lại đây cho đến bây giờ. Mình cảm thấy có một cái sự kết nối qua những cái câu chuyện, và hiện giờ mình được tận mắt thấy nó ngoài đời thật. Quả là một cái cảm giác nó rất là bồi hồi, khó tả. Rồi ok, bây giờ trên sau lưng mình đây là một cái lăng tẩm của phía trước mình đây là do không có được chụp hình, nên là thờ tự thì đi sâu hơn thì sẽ là cái nơi để mà chôn cất. Mọi người
thấy rất là đẹp. Mình thấy là ở Lăng Gia Long á, nó có một vẻ đẹp riêng, còn ở đây nó có một vẻ đẹp thơ mộng hơn. Nó thơ theo cái kiểu là cổ kính, còn cái thơ kia là thơ cái kiểu thiên nhiên. Cái view đó, phải là cái view là cực kỳ đẹp, quá xuất sắc. Đây mọi người hãy cùng đi chân mình nha. Đây là Minh Long. Cái vân mộ là một hình tròn mà tập điện là hình vuông, trời tròn đất vuông. Và các bạn cũng sẽ thấy là lăng mộ cổ của mình mạng á, khi mình đi từ đâu ở điểm cổng vào đúng không, thì nó sẽ cứ lên xuống thì cái đó cũng trong phong thủy âm dương, nó cũng giống như là cái yếu tố mà gọi là tất cả mọi thứ sẽ có lúc thành lúc suy. Đây là mấy bạn thấy là cả cái công trình nó lên xuống gọi là cái phần sân mà từ cái bia nó vào tới tầm điện á, nên mình sẽ hãy chia ra các cái tầng. Từ bậc thềm của chùa Thiên Mụ, phóng tầm mắt ra xa, một khung cảnh bình yên dần hiện ra. Dòng hương giang tĩnh lặng, tựa như một dải lụa mềm, không gian êm ả. Đó là sự hòa quyện giữa màu xanh của tán cây, chút tí đỏ nhẹ của chùm phượng vĩ, và những rặng núi chập trùng phía chân trời. Chúng cứ đứng đấy, mặc thời gian trôi, đứng trước sự vĩnh cửu này mới thấy được kiếp người dẫu dài đến đâu, nhưng khi so với tuổi đời của non nước, có lẽ cũng chỉ ngắn ngủi, tựa như một cái chớp mắt của đất trời. Ok, khi tới cái địa điểm này thì không thể bỏ qua được cái món tàu phớ. Cái này mình gọi là tàu hũ, còn ngoài Bắc gọi là tàu phớ. Đây đặc biệt là tàu phớ đá. Ở Huế gọi là đậu hũ. Ở đậu hũ đá. Gặp nhau cái thuở ban đầu, áo xanh áo xanh mà em mặc, một màu thiên thanh nhàn em Sáng đi đẹp tựa trong trắng. Ok thì sau một ngày dài á, thì đây là cái địa điểm thứ ba, là lăng, đây là địa điểm thứ tư, và cái lăng thứ ba mình đi hôm nay đó là lăng Từ Đức. Phải nói đây là rất nhiều bạn tới đây chụp hình, mình cảm thấy nó rất là đẹp. Phải nói lăng nào cũng xuất sắc hết. Và tí nữa mình sẽ tiến lên cái khu bia đình để mà thấy được cái cấu trúc của cái nơi này. Nhưng mà tới đây thôi mình bỗng phải dừng bước lại, bởi vì cái khung cảnh đó là mình xao xuyến và một chút gì đó nặng lòng một tí xíu, một chút, một cái điểm rớp nhẹ ở đây. Nhìn lên đây là mỗi khung cảnh, thì dù mình có là một bậc đế vương, hay mình là một cái người ăn xin nghèo khổ, hay mình bất kỳ là một người nào trên thế gian này, thì điểm đích của chúng ta đều là
phía bên kia của thế giới, thì nó cũng đặt ra cho mình một cái câu hỏi, giống như là một cái câu tự vấn nhẹ của mình trong ngày hôm nay, là chúng ta sẽ sống để làm gì và phấn đấu vì điều gì, vì danh vọng, vì danh tiếng, hay là vì những cái là mối quan hệ xung quanh. Thì đó là một câu hỏi tự vấn nhẹ trong ngày hôm nay. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi tiếp ha. Sau lưng mình là một cái cảnh tượng phải nói là nó không hẳn hùng vĩ nhưng nó rất ấn tượng. Đây là Bi Đình, rất đẹp. Mình đang đứng khoảng 4 giờ rưỡi chiều, khi mà ánh nắng nó đã đổ xuống với những cái không gian này, nó không những cổ kính và nó mang lại cho mình những cái cảm giác như là đứng trong cái không gian này khoảng 100 năm về trước. Quá đẹp. Đây, bây giờ mình sẽ cho các ăn nha. Đây là một cái yếu tố phong thủy. Khi bức bình phong này á, nếu nằm trước nhà thì nó sẽ giúp chặn lại những thứ không tốt không may đến với gia chủ. Thứ hai là bức bình phong này á, nếu như ở trước nhà thì sẽ che lại không gian bên trong và thể hiện cái lối sống kín kẽ của người Huế. Thêm một điều nữa, ngày xưa thì bức bình phong này sẽ chia lối đi thành hai hướng, nam tả nữ hướng. Nam sẽ đi bên này, nữ sẽ đi bên này. Và thường là các cái căn nhà cổ á, thì cái lối đi cho nam sẽ rộng hơn lối đi cho nữ. Giống như cái nhà của Hà Nội. Sau lưng mình đây là cái Bi Đình của khu Khai Định. Khi mà nhìn vào mình cảm thấy nó, và chị hướng dẫn viên cũng nói là nhìn vào thì thấy ngay là nhà vua là một người có cá tính rất là mạnh, một màu đen xì. Còn hai bên sẽ là quan văn và quan võ. Tí nữa mình sẽ cho các bạn thấy là khi mà mặt trời buông xuống, nhìn từ cái răng này nó sẽ có vẻ đẹp như thế nào. Giờ mình và các bạn sẽ cùng tham quan cái nơi mà chúng ta đặt cái bệ thờ của vua. Trên đó thì có rất là nhiều cái kiến trúc đặc biệt. Ở bên
choáng ngợp, bởi vì tôi đã tới đây một lần rồi, nhưng mà lúc lần vào mùa mưa thì lúc đó trời hơi tối, còn bây giờ là trời ánh sáng nó khi mà nó ánh sáng chiếu vào trong đó thì mọi thứ nó đều sáng rực lên. Phía trên đây là cái tượng của vua Khai Định, và tại vị trí này sâu dưới khoảng 9 đến 10 mét là thi hài của nhà vua. Phải nói là tất cả ở đây đều là bằng xi măng hết. Đây là một tác phẩm một tác phẩm của một người sống cách đây hơn 100 năm tại Việt Nam. Người ta hay nhắc về một xứ Huế mộng mơ, nơi thời gian như ngừng trôi chỉ những lăng tẩm uy nghiêm và những vần thơ trữ tình lãng mạn. Đa số mọi người đến đây để chạm vào quá khứ, nhưng với mình, Huế lại hiện lên chân thật, sống động và gần gũi hơn thế rất nhiều. Huế của mình là cái vị cay xé lưỡi của tô cơm hến, là chút mặn mòi, nồng nàn của bát bún mắm nêm, là cảm giác bình yên đến lạ khi thong thả dạo bước trên những ngọn đồi lộng gió lúc chiều tà, và là sự ấm áp tỏa ra từ nụ cười chân tình mộc mạc của những con người cố đô. Đây không phải là lần đầu tiên mình đến Huế, nhưng kỳ lạ thay, vùng đất này chưa bao giờ khiến mình cảm thấy cũ kỹ. Mỗi chuyến đi, mình lại có thêm được những góc nhìn mới và những chiêm nghiệm thật khác cho bản thân. Và mình biết, tất cả những rung động tuyệt vời này sẽ chẳng thể nào trọn vẹn được nếu trên từng chặng đường rong ruổi vừa qua thiếu đi bước chân và tiếng cười của những người bạn đồng hành. Khép lại 3 ngày tại đây đã thực sự cất giữ những hành trang kỷ niệm vô giá. Nếu bạn hỏi liệu mình có muốn quay lại nơi này một lần nữa hay không, câu trả lời Đến đó để mà quay trở lại cái thành phố này vào một lần ấy. Và đằng kia các bạn có thể thấy là tàu lửa đang tới, để đón chúng ta. Cái chuyến tàu từ đây tới thành phố Đà Nẵng sẽ kéo dài trong khoảng 2 tiếng rưỡi đến 3 tiếng.